Lên Cruise Control và khiển vô lăng cho con Xpander bản 22 nhé. Này. Cả khiển vô lăng Cruise Control á, kể cả cắm rất là nhận nhé. Đây màn zin này, chế độ này, chế độ này. Full tính năng. Tăng giảm năng lượng này, LED này. Đấy, cắm là nhận. À, đây. Đây là Cruise Control nhé. À. Cắm rất zin luôn nhé.